Soja vu oan cho Lashima, lấy mất 50 triệu của cô ta. Dù con trai lớn đã nói rõ sự thật, Soja vẫn không chịu nhận. Cô ta nói, 50 triệu là do Lashima lấy, bắt Lashima mau trả ra. Con trai lớn cũng đúng là quá ngây thơ, anh lại bị Soja tát liên tiếp. Soja còn đuổi anh đi, không cho con trai lớn can thiệp. Con trai lớn nói với Soja, cô vu khống Lashima như vậy mà cũng nói ra được sao? Rõ ràng cô đã gửi 50 triệu vào thẻ rồi, giờ lại bảo tiền biến mất, còn một mực nói Lashima lấy. Chẳng phải cô muốn đuổi Lashima đi sao? Tôi nói cho cô biết, chỉ cần tôi còn ở đây, kế hoạch của cô đừng hòng thành công. Con trai lớn còn nhắc Soja nhớ, Lashima đến nhà này trước cô, nên đừng lúc nào cũng nghĩ đến chuyện đuổi cô ấy. Ở nhà này mọi người tin Lashima hơn Soja. Lashima nói với Soja, ngày nào tôi cũng lo bếp núc và dọn dẹp, giờ còn bị cô tính toán. Có thời gian để nghĩ xấu về tôi, chi bằng phụ dọn nhà đi, như vậy cũng đỡ phát sinh mâu thuẫn. Con trai lớn nói với Soja, Lashima nói đúng đó, cô nên tập trung vào việc nhà, đừng bận tâm tính toán người khác, có vậy gia đình mới yên ổn. Ông bố chồng đi tới, ông hỏi con trai lớn, vụ 50 triệu của Soja tìm ra chưa? Con trai lớn nói với ông, tiền của Soja đã gửi vào thẻ từ lâu rồi, cô ta cố tình lấy chuyện tiền bạc làm cớ để đuổi Lashima đi. Ông bố chồng hỏi Soja có đúng không? Soja vẫn không thừa nhận, cô ta nói tiền của mình thật sự mất rồi, cô nghi Lashima lấy. Ông bố chồng nói, ông sẽ làm chủ cho Soja, bảo Soja dẫn ông đến chỗ trước đây cất tiền. Soja nói, cô quên mất chỗ để tiền rồi. Con trai lớn nói, quên chỗ để tiền, vậy sao cô biết tiền bị mất? Bị hỏi vậy, Soja cứng họng. Lashima bảo Soja nên làm việc tốt đi, làm nhiều chuyện xấu không hay đâu. Soja nói với Lashima, đã bảo tôi làm việc tốt thì tôi sẽ làm ngay đây. Cô ta bảo Lashima ra ngoài nghỉ, còn mình sẽ dọn bếp cho sạch, rồi đun nước pha trà cho ông bố chồng. Nhưng ai cũng thấy lạ, vì Soja cứ muốn đuổi mọi người đi, rồi mới đun nước pha trà. Hôm nay Soja khác hẳn thường ngày, tờ dưng chăm chỉ dọn bếp, còn chủ động bảo sẽ pha trà cho cả nhà. Thế nên ai cũng đứng nhìn chằm chằm, vì ai cũng hiểu tính của Soja, sợ cô ta lại bày chuyện, nên không ai dám rời mắt. Thấy mọi người đứng cạnh, Soja bảo họ ra ngoài nghỉ, đợi pha xong trà sẽ gọi, nhưng chẳng ai chịu đi. Con trai lớn còn khuyên Soja đừng làm ở bếp nữa, nếu thật sự muốn làm gì đó cho nhà này, thì ra dọn sân đi. Còn chuyện đun nước pha trà để Lashima làm, Soja nói, cô không thích dọn sân, cô chỉ thích đun nước pha trà thôi. Con trai lớn hỏi thẳng Soja, cô định lợi dụng lúc pha trà để giở trò nữa đúng không? Soja nói, cô chưa từng làm vậy. Lashima nói, trước đây đã nghe ông bố chồng kể, Soja từng gây chuyện với bà mẹ chồng và vợ cả, hơn nữa không chỉ một lần, nên dù có pha trà xong, cũng chẳng ai dám uống. Con trai lớn lại nói với Soja, bảo dừng lại mà cô vẫn không nghe sao, đừng làm lãng phí đồ đạc trong nhà nữa. Nhưng Soja chẳng thèm để ý, vẫn tiếp tục lau dọn bếp. Con trai lớn liền đi nói với ông bố chồng, anh nói với ông rằng, Soja nhất quyết đòi đun nước pha trà, còn anh thì không dám uống, nên mong ông cũng đừng uống, vì uống vào dễ gặp chuyện không hay. Ông bố chồng nói, ông cũng đang khát, nên sẽ đứng đó quan sát, nhìn Soja đun nước pha trà, để cô ta không làm gì quá trớn. Ông bố chồng tới gần nói với Soja, con muốn pha trà thì ai cũng vui, nhưng đừng làm bậy. Soja nói, cô sẽ không làm bậy, cờ pha trà là để nhận lỗi, mong mọi người tha thứ. Ông bố chồng dẫn Lashima ra ngoài, con trai lớn vẫn không yên tâm nên ở lại quan sát. Soja thấy con trai lớn cứ nhìn chằm chằm, liền quăng thẳng khăn lau vào mặt anh, khiến mắt anh bị đau. Con trai lớn tức lắm, anh tới hỏi Soja, sao lại ném đồ vào mình? Soja nói, cô không thích bị người khác nhìn chăm chăm khi làm, cô chỉ muốn con trai lớn ra ngoài chờ uống trà. Con trai lớn hỏi, có phải cô muốn đuổi anh đi để dễ làm chuyện mờ ám không? Soja vẫn cứng miệng, cô nói mình sẽ không làm gì cả, chỉ là không thích bị đứng nhìn. Lashima bước tới, cô bảo con trai lớn đừng nhìn Soja nữa, cô ta muốn làm gì thì cứ làm. Con trai lớn vẫn đứng sát bên quan sát, anh muốn xem rốt cuộc Soja sẽ làm gì. Ngay trước mắt anh, cô ta có thể giở trò kiểu nào. Lashima khuyên Soja dừng lại, vì dù có pha trà xong, cũng chẳng ai dám uống. Con trai lớn bảo Lashima đi ra ngoài, rồi nói với cô ấy rằng, chỉ cần Soja pha xong, anh sẽ là người uống. Anh còn ngồi xuống quan sát Soja làm. Lashima tức quá nên bỏ đi. Cô ra nói với ông bố chồng và bà mẹ chồng, Soja bảo đã pha trà cho mọi người rồi, nhưng Lashima nói mình không dám uống. Một dám thì cứ uống. Con trai lớn nằm dưới đất giục Soja pha nhanh lên.
anh nói mình khát quá. Soja bảo con trai lớn cứ nhìn chằm chằm, làm cô ta không quen, muốn anh ra ngoài đợi, khi pha xong cô sẽ mang ra. Nếu con trai lớn vẫn không yên tâm, thì để quay phim ở lại ghi hình. Con trai lớn dặn quay phim nhớ ghi lại kỹ, tốt nhất là toàn bộ quá trình Soja pha trà đều phải quay rõ ràng. Con trai lớn vừa rời đi, Soja lập tức như đổi thành người khác. Cô ta đảo mắt nhìn quanh, xem còn ai trong nhà không, thấy chỉ còn một mình. Soja lại tự nói một mình. Cô ta bảo lần này sẽ pha trà thật tử tế, để ai cũng phải uống trà của cô ta. Đúng lúc Soja đang pha, cô ta lại đuổi quay phim đi, không cho quay vào mặt mình. Ông bố chồng vẫn nằm chờ uống trà. Con trai lớn thấy quay phim đi ra, anh hiểu ngay là bị Soja đuổi, nên vội dặn ông bố chồng rằng quay phim đã bị Soja đuổi ra ngoài. Chắc chắn cô ta lại đang tính gì đó, bảo ông tuyệt đối đừng uống trà ấy. Con trai lớn còn nói với bà mẹ chồng, đây chính là người vợ mà ngày xưa Abu cưới về, giờ cô ta còn muốn đẩy cả nhà đi hết. Ông bố chồng nói, Abu đã hiểu rõ Soja thế nào rồi, hai người cũng đã chia tay, còn con thì cưới lại. Nếu Soja còn gây chuyện với trà nước, thì con trai lớn phải tự xử lý. Con trai lớn nói, mình rất hối hận khi cưới Soja, cách cư xử gần đây của cô ta làm anh rất khó chịu. Ông bố chồng bảo trước giờ Soja vẫn vậy, lúc cô ta ở với Abu, cũng thường làm mọi chuyện rối lên. Con trai lớn nói, đã biết Soja như vậy, sao trước đây ông không ngăn họ đến với nhau? Ông bố chồng nói, họ đã lén đăng ký kết hôn. Soja bưng trà ra mời ông bố chồng uống. Ông bố chồng bảo đúng lúc đang khát, vừa định uống thì quay phim nhắc ông nên cẩn thận và đừng uống. Soja liền quát quay phim đừng xen vào, hỏi sao lại cản ông uống trà. Quay phim nói, trà của Soja không nên uống. Lasima cũng nói thẳng với Soja, trà của cô đúng là không ai dám uống, có phải cô lại giở trò không? Soja ném chiếc giày về phía Lasima, cô ta bảo Lasima nói bậy, làm gì có chuyện đó. Rồi Soja còn đuổi quay phim đi luôn, không cho đứng lại quay nữa. Lasima chỉ vào Soja hỏi, có phải quay phim đã quay được bằng chứng nên cô mới đuổi đi? Lần này Soja tính sai rồi, ai cũng hiểu cô ta có vấn đề. Kế hoạch của Soja coi như thất bại. Ông bố chồng bưng ly trà đổ xuống đất, rồi bảo Soja dọn hết đi, và nói từ nay ông không dùng bất cứ thứ gì do Soja đưa nữa, dù là đồ ăn hay nước uống. Soja bưng khay trà lên, rồi nói với Lasima, mình chẳng hề làm gì cả, không uống thì thôi, cô cũng chẳng pha nữa. Nói xong cô ta đi ra phòng khách. Soja vừa đi khỏi, Lasima bảo ông bố chồng nên cho Soja rời đi, vì nếu để cô ta ở lại thì lúc nào cũng có thể gây chuyện tiếp. Nhưng Soja ở phòng khách nghe thấy hết, cô ta chạy tới gây sự với Lasima, nói người nên rời đi là Lasima, chứ không phải cô ta. Hai người lại lời qua tiếng lại. Ông bố chồng bước tới can, ông hỏi Soja rằng cả nhà đối xử với cô không tệ. Soja nói, mình không làm gì hết, bảo ông đừng nghe người khác nói, đặc biệt là quay phim. Cô ta nói quay phim đang vu khống mình, rồi đòi đuổi quay phim đi. Ông bố chồng nói, mọi người đã cho cô nhiều cơ hội rồi, nếu cô không biết trân trọng, thì họ sẽ phải có cách xử lý. Soja nói mình chẳng làm gì sai, chỉ là Lasima bịa chuyện về cô. Cô ta còn nói, Lasima nhắm vào căn nhà lớn, muốn đuổi cô ra ngoài, để chiếm lấy nhà cho mình, nhưng Soja nhất quyết không đi. Soja vẫn khăng khăng, mình không làm gì trong trà cả. Cờ ta nói Lasima ghen tị, nên cố tình chia rẽ tình cảm giữa cô ta với ông bố chồng. Đúng lúc Soja đang làm ầm ĩ, thì con trai lớn bước tới. Anh nói với Soja, Lasima không hề oan cho cô ta, chính cô ta đã làm chuyện đó trong trà của ông bố chồng, giờ còn dám làm vậy với cả ông bố chồng. Soja nói, con trai lớn với Lasima cùng một phe, họ đang đổ tội cho cô ta. Con trai lớn tức lắm, anh nói với Soja, lúc cô ta chuẩn bị làm chuyện đó, thì đã đuổi quay phim ra ngoài. Ngay từ lúc cô ta đuổi quay phim đi, anh đã biết là cô ta có ý đồ rồi. Ông bố chồng nghe việc Soja dám làm vậy với mình, trong lòng cũng rất hụt hẫng. Ông bảo mọi người dừng lại, rồi nói, thà giải quyết dứt điểm chuyện này, còn hơn sống trong cảnh lúc nào cũng lo lắng. Soja nói, đúng là nên giải quyết thật, mục tiêu của cô ta vẫn là căn nhà. Ai tranh nhà với cô ta sẽ tìm cách đuổi đi. Lasima nói, chuyện nhà cửa anh cũng có phần, giờ con trai lớn chưa thể xây nhà riêng cho anh, nên anh cũng phải tính phần của mình ở đây. Soja nói, căn nhà này là của cô ta. Ngay từ lúc cô ta mang thai đôi, ba mẹ chồng đã hứa cho cô ta rồi. Con trai lớn nói, nhà này đứng tên ông bố chồng, chứ đâu phải của bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đã hứa với cô, thì cô tự đi mà hỏi bà ấy.
ông bố chồng đi rồi. Con trai lớn nói, từ giờ ở đây anh sẽ quyết. Nhà lớn để Lassima ở, còn kho thì để Soja. Soja không chịu. Con trai lớn và Lassima kéo cô ta về phía nhà kho. Soja vùng ra được, rồi cầm cây chổi quơ về phía Lassima. Cô ta nói, kho mới là chỗ của Lassima, còn nhà lớn mới là của cô ta và con trai lớn. Con trai lớn nói, anh sẽ không sống chung với Soja nữa, vì cô ta quá nhiều toan tính. Soja hợp ở nhà kho hơn, vì trước đây cô ta từng ở đó rồi, không ai hợp ở kho hơn cô ta. Vừa nói, con trai lớn vừa cùng Lassima kéo Soja ra kho. Tới nơi rồi, con trai lớn bảo Soja vào trước, vì họ còn có việc làm. Lần này Soja không trốn được nữa, cô ta làm ai cũng bức xúc, ông bố chồng cũng không muốn can thiệp nữa, để họ tự giải quyết chuyện nhà cửa. Con trai lớn và Lassima mang chăn và đồ cần thiết của Soja, rồi quẳng hết vào kho, sau đó lại đẩy Soja vào trong. Soja nhân lúc đó định chạy, nhưng con trai lớn kéo lại. Anh nói với Soja, từ hôm nay trở đi, cô chỉ được ở trong phạm vi nhà kho, không có việc gì đặc biệt thì không được ra. Soja than kho bẩn quá. Con trai lớn và Lassima lại mang chổi với đồ dọn dẹp tới, rồi ném luôn vào trong kho. Soja hoảng thật, cô ta bắt đầu khóc, cố làm mọi người mềm lòng. Lassima nói bị nhốt ở kho là cô tự chuốc lấy. Con trai lớn giận Lassima, đừng nói chuyện với Soja, kẻo lại bị cô ta lừa. Soja hỏi sao con trai lớn cứ nhắm vào cô, rồi dọa sẽ làm tới cùng. Cô nhất quyết không ở nhà kho, xem họ dám làm gì cô. Vừa nói cô ta vừa lao tới gây sự. Con trai lớn và Lassima lại một lần nữa đẩy Soja vào trong kho. Ở trong kho mà Soja vẫn không yên. Con trai lớn cầm dép ném vào trong kho, chỉ để cô ta chịu im một chút. Thấy không thoát được cảnh ở kho nữa, Soja lại nghĩ cách khác. Cô ta gọi con trai lớn, nói anh nhốt tôi ở đây, vậy hai đứa nhỏ đói thì sao? Không thấy tôi là chúng sẽ quấy, chúng cần được chăm sóc, còn đang cần bú nữa. Lúc này Soja lại đem con ra nói, để làm lý do. Con trai lớn không đáp lại, anh đi vào phòng lấy thêm chăn cho Soja, để Lassima ở lại đối mặt với Soja. Soja quá danh mãnh, chưa nói qua lại được mấy câu, cô ta đã đẩy Lassima vào trong kho, còn định khóa anh lại. Đúng lúc đó, con trai lớn cầm chăn và gối quay lại, anh đẩy Soja ra, rồi kéo Lassima ra khỏi kho. Sau đó cả hai lại đẩy Soja vào trong, chăn và gối cho Soja, và dặn từ giờ trở đi, cô đừng ra ngoài nữa, đến bữa anh sẽ mang đồ ăn cho. Soja lại than chăn nhỏ quá, cô ta muốn chăn to hơn. Con trai lớn ra sân lấy thêm chăn lớn, rồi đưa cho Soja. Soja còn định nói tiếp, nhưng con trai lớn không cho cơ hội, anh khóa cửa kho luôn. Soja ở trong kho qua một đêm, trời vừa sáng, cô ta đã la hét trong kho, nói muốn ra ngoài đi vệ sinh, bảo con trai lớn mở cửa, để tránh cô ta lại gây rối. Con trai lớn không mở, trong kho có đồ dùng sẵn, cô tự xử lý trong đó. Đúng lúc đó, ông bố chồng nghe ồn cũng bước ra. Ông bố chồng hỏi sao ồn quá vậy. Con trai lớn kể lại chuyện Soja đòi ra ngoài. Ông bố chồng nói, trong kho có bột và lương thực, sao lại để Soja xử lý trong đó được. Con trai lớn nói với ông bố chồng, trong kho có chuẩn bị đồ dùng sẵn rồi, bảo ông cứ yên tâm. Ông bố chồng thấy cũng có lý, nhưng đang lúc ông còn do dự, thì Soja ở trong nói là không quen dùng, nếu không mở cửa, cô ta sẽ làm theo cách khác. Nghe vậy ông bố chồng bắt đầu lo, vì ông biết Soja nói là sẽ làm thật, nên ông vội mở cửa, rồi bảo Soja ra ngoài một chút. Soja lại nói, giờ cô ta chưa cần, cô ta muốn tính sổ với Lassima và con trai lớn trước, vì họ bắt cô ta ở trong kho qua đêm, làm cô ta không ngủ yên được. Lời Soja nói đúng là chẳng đáng tin, nhìn cô ta làm ầm lên như vậy, ai cũng thấy bực. Soja vừa gây rối vừa lải nhải, cô ta nói, mình ở kho suốt một đêm, đêm khát cũng không có nước, hôm nay cô ta nhất quyết không ở kho nữa, hôm nay đến lượt Lassima ở đó. Lassima nói mình đâu làm sai gì, nhà kho là để người gây chuyện tự ngồi lại. Ông bố chồng bảo Soja đừng làm ầm nữa, chẳng phải cô nói muốn ra ngoài sao, không ra thì quay lại kho ngay đi. Con trai lớn và Lassima lại đẩy Soja về kho. Soja lại bày lý do, cô ta nói, hai đứa nhỏ đói cả đêm rồi, cô ta phải vào nhà lớn chăm hai bé. Ông bố chồng nói, ông sẽ không tin những lời đó nữa, nếu hai bé cần ăn thì Lassima pha sữa là được. Soja lại nói sữa mẹ tốt hơn, nếu không cho cô ta chăm con thì phần của cô ta cũng sẽ phí. Ông bố chồng nói cô có thể chăm con, nhưng phải ở ngay trong kho, vì về nhà lớn là cô ta lại bày chuyện. Cả nhà giờ không còn tin Soja nữa. Ông bố chồng bảo Soja cứ ở kho đợi. Soja lại bắt đầu cố chấp, cô ta nhất quyết không ở kho,
vẫn lấy hai bé ra làm lý do. Ông bố chồng nói nếu nghĩ cho hai bé thì đừng làm cả nhà rối lên nữa, sống yên ổn với nhau không tốt sao? Con trai lớn nói, Soja lấy cớ chăm con thôi. Thật ra, cô ta chỉ muốn vào nhà lớn ở. Nếu cô ta thật sự muốn chăm hai bé, thì ở kho chăm cũng vậy thôi. Soja nói trong kho bừa bộn, không tốt cho hai bé. Con trai lớn nói, bừa thì dọn lại là được. Nói xong anh bắt đầu dọn kho, và bảo Soja cũng phụ một tay, làm vậy sẽ nhanh hơn. Soja biết trốn không được nữa, lại nằm luôn xuống đất ăn vạ. Cô ta nói, mình tự dưng choáng đầu. Giờ ổ kho bí quá không thông thoáng, cô ta không thể ở trong kho được. Nếu còn ở nữa, thì cô ta không thở nổi. Con trai lớn thấy Soja lại diễn, anh quay ra ngoài, vừa đi vừa tự trách, không hiểu sao trước đây lại chọn Soja. Giờ anh thật sự hối hận, ngày hai đứa cưới nhau, ông đã không đồng ý rồi, giờ thì biết hối hận chưa? Con trai lớn nói, anh muốn ly hôn với Soja. Soja ném dép về phía con trai lớn. Cô ta nói, cô không đồng ý thì không thể ly hôn. Con trai lớn nói, anh sẽ nhờ cảnh sát làm theo thủ tục. Soja nói, làm vậy cũng không ích gì. Trước đây cô không đồng ý là vì họ đã sống riêng 3 tháng rồi. Con trai lớn ngày nào cũng tức muốn nổ đầu, còn Soja lại ôm chăn gối, chuyển ra phòng khách. Rõ ràng là không muốn ở kho nữa. Cô ta còn nói với con trai lớn, nếu muốn ly hôn thì con trai lớn phải sống riêng với cô ta 3 tháng trước. Con trai lớn tìm ông bố chồng và nói, nếu không để Soja ở kho, anh sẽ rời nhà 3 tháng, đợi xong thủ tục rồi mới quay lại. Ông bố chồng không cho con trai lớn đi. Ông nói với Soja, đừng chuyển đồ ra phòng khách nữa, cứ về kho ở đi, không thì con trai lớn sẽ bỏ nhà đi thật. Soja nói, con trai lớn muốn đi đâu thì đi, cô ta vẫn không ở kho, cô ta còn muốn con trai lớn và Lashima đi luôn, đừng quay về tranh nhà với cô ta nữa. Lashima hỏi Soja, trong mắt cô chỉ có căn nhà thôi sao? Soja nói, cô ta chỉ quan tâm nhà và hai đứa nhỏ, muốn nhà cũng là vì hai đứa nhỏ. Soja đúng ý nên được ra phòng khách, vừa thấy quay phim bước vào, cô ta liền quát bảo người ta tránh ra. Ba mẹ chồng đi tới hỏi Soja, không phải cô ở nhà kho sao? Sao lại chạy ra phòng khách nữa? Soja nói nhà này là của cô ta, muốn đi đâu thì đi. Ba mẹ chồng nói thẳng với cô ta, nhà này không phải của cô, tôi không muốn thấy cô ở phòng khách, quay về nhà kho của cô đi. Nhưng Soja chẳng thèm để ý, cô ta nhìn hai bé rồi nói, lớn nhanh lên, sau này còn giúp mẹ. Ba mẹ chồng nhắc Soja, dạy con như vậy là không đúng, dễ khiến các bé nặng lòng. Soja nói, chuyện đó không cần ba mẹ chồng xen vào, con của cô tự dạy. Con gái nhỏ của Lashima chạy tới chơi với hai bé, nhưng bị Soja đuổi đi, cô ta không cho bé lại gần hai bé. Bé con bị Soja nói vài câu rồi, sợ quá chạy mất. Lashima vào bếp lấy nước, rót đưa cho ông bố chồng. Ông bố chồng bảo Lashima nhường Soja một chút, vì dù sao Soja cũng vừa sinh hai bé, mà các bé còn nhỏ. Đã Soja không muốn ở nhà kho, thì dọn căn phòng nhỏ gần bếp, cho Soja bế hai bé vào đó ở. Như vậy hai bé cũng không bị ảnh hưởng. Ông bố chồng còn nói, không ở chung một phòng, cũng bớt va chạm hơn. Lashima không nói gì, rồi lại rót nước cho con trai lớn. Rõ ràng, Lashima không muốn nhường cho Soja, nhưng cô hiền quá nên khó nói ra. Con trai lớn đưa cái cốc cho Lashima, bảo cô mang vào nhà kho. Lashima đi rồi, con trai lớn chỉ về phía nhà kho, nói anh thấy Soja ở nhà kho là hợp nhất. Soja lại nảy ra ý định xấu, cô ta thấy Lee Min-ho đang chơi, liền bế em bé để ngồi lên lưng Lee Min-ho. Soja làm vậy quá đáng thật, Lee Min-ho còn nhỏ mà, sao chịu nổi sức nặng của hai bé chứ? Con trai lớn chạy tới bảo Soja dừng lại, hỏi sao cô ta làm vậy. Soja nói cô ta thích thế, cô ta thích cho con mình ngồi lên lưng con của Lashima. Con trai lớn chỉ vào Lee Min-ho nói, đến trẻ con mà cô cũng làm khó. Ông bố chồng sắp xếp cho Soja ở phòng nhỏ. Để cảm ơn ông bố chồng, Soja nói sẽ giặt đồ giúp ông. Ông bố chồng đưa một bộ đồ bẩn cho Soja, bảo cô ta giặt cho sạch, nhớ giặt kỹ nhé. Soja bảo ông cứ yên tâm, cô ta còn lấy cả nước rửa chén, định dùng nó để giặt đồ cho ông. Ba mẹ chồng thấy cô lấy nước rửa chén, liền bảo đổi sang bột giặt. Soja nói nước rửa chén sạch hơn, cô ta cứ dùng cái đó giặt cho ông. Soja đi ra sân, đúng lúc gặp Lashima. Cô ta nói, ông bố chồng bảo Lashima giặt đồ, nên cô mang ra đưa cho cô ấy. Lashima nói, đồ của ông chắc chắn là cô giặt, nếu là tôi giặt, sao ông không gọi tôi? Lashima nhìn ra ngay lời nói dối của Soja. Soja đành nói thẳng, cô ta không muốn giặt đồ cho ông, nên muốn Lashima giặt thay. Lashima không đồng ý, Soja liền cầm chậu lên định làm ầm. Soja đúng là quá đáng, nhìn mà ai cũng bực.
Quay phim nhắc Soja không được gây khó cho Lashima, nếu cô bắt cô ấy giặt, tôi sẽ vào nói với ông bố chồng. Soja nói cô ta không sợ, rồi ném đồ vào chậu luôn, sau đó kéo Lashima bắt giặt đồ cho ông. Lashima vốn hiền, sợ lại cãi nhau nên đành đồng ý, nhưng Lashima làm vậy không ổn, càng nhường càng khiến Soja lấn tới. Gặp kiểu người như Soja, chỉ cần nói rõ ràng, giữ ranh giới là đủ. Trong lúc Lashima đang giặt đồ, Soja cứ đứng ngoài nhìn quanh, sợ ông bố chồng nhìn thấy. Soja đúng là chỉ giỏi làm cho có, còn Lashima lại quá hiền, nên việc gì cũng tự ôm vào. Soja nhìn quanh một lúc, thấy không ai ra, liền thúc giục giặt nhanh lên, bảo đừng để ông bố chồng phát hiện. Cô ta còn làm thái độ với Lashima, nhìn mà thấy Lashima thiệt quá. Con trai lớn ở sân chơi cầu trượt cùng bọn trẻ. Lashima từ trong nhà đi ra, cô đưa cho con trai lớn một chiếc áo sơ mi, rồi nói với anh, đây là áo cô mua từ sáng sớm. Hôm nay là kỷ niệm 7 năm cưới của hai người, cô muốn tặng áo này cho con trai lớn. Con trai lớn vui lắm, anh mở ra xem thử, rồi nói, anh rất thích chiếc áo Lashima mua, anh còn quên mất ngày kỷ niệm, nên không kịp chuẩn bị quà cho cô. Lashima nói cô không cần quà, chỉ cần con trai lớn thật lòng với cô là đủ. Rồi cô bảo con trai lớn vào phòng thay thử, xem size có vừa không. Con trai lớn cầm áo vào phòng, Lashima ở ngoài chơi cùng bọn trẻ, vẫn ở cầu trượt. Con trai lớn ra phòng khách, đưa áo cho bà mẹ chồng xem, rồi nói, hôm nay là kỷ niệm ngày cưới của anh và Lashima, áo này Lashima mua tặng anh. Soja nghe được liền chen vào, cô ta nói Lashima keo kiệt quá, kỷ niệm mà chỉ mua cho con trai lớn một chiếc áo. Rồi ngay sau đó, cô ta giật áo từ tay bà mẹ chồng, chê áo xấu quá, còn nói Lashima mắt thẩm mỹ kém. Cô ta bảo chiếc áo này nên vứt đi. Con trai lớn yêu cầu Soja trả áo lại và nói cô ta không được nói xấu quà của Lashima. Soja vẫn nói lời khó nghe, chỉ vì cô ta ghen với con trai lớn và Lashima. Con trai lớn bảo cô ta im đi, tốt nhất đừng gây chuyện nữa. Rồi anh vào phòng thay áo. Bà mẹ chồng nói với Soja, ngày nào cô cũng nói năng khó nghe như vậy sao? Cô không thể bớt nói vài câu được sao? Lashima nói với Soja, áo sơ mi là tôi mua cho con trai lớn, nếu cô thấy áo xấu, vậy cô cũng có thể tự mua cho con trai lớn mà, không cần đứng đây chê bai món quà của người khác. Soja nói, mua áo sơ mi có gì đáng mua, kỷ niệm ngày cưới của hai người, đáng lẽ cô phải tặng con trai lớn một chiếc xe hơi nhỏ. Lashima không đáp lại, chỉ lặng lẽ đi chỗ khác. Soja không chịu nổi khi thấy con trai lớn và Lashima vui vẻ, lúc nào cũng muốn phá hỏng tình cảm của hai người. Soja vẫn bám theo hỏi Lashima rằng bao giờ mua xe hơi. Lashima nói mình không có tiền mua, đến kỷ niệm ngày cưới của hai người thì cô tự mua cho con trai lớn đi. Con trai lớn thay áo mới Lashima mua cho anh, rồi đứng trước mặt cô ấy. Con trai lớn nói áo vừa đúng size, anh thật sự rất thích. Anh cảm ơn Lashima vì 7 năm qua cô đã lo cho gia đình và sinh cho anh những đứa trẻ đáng yêu. Nói lời cảm ơn xong, con trai lớn lại đi tới chỗ Soja. Anh nói với Soja, hãy học Lashima nhiều hơn, cư xử tử tế với gia đình. Dù cặp song sinh không phải con ruột của anh, nhưng anh vẫn sẽ đối xử như con mình. Anh mong Soja thay đổi suy nghĩ và sống hòa thuận với Lashima. Soja nói, chiếc áo trên người con trai lớn không hợp chút nào, mặc vào nhìn vừa thấp vừa tròn trịa, da còn trông tối màu hơn, nhìn như một củ khoai to vậy. Con trai lớn biết Soja cố ý nói khó nghe nên bỏ đi. Anh nói với Lashima, chiếc áo này anh thật sự rất thích, anh sẽ mặc thường xuyên. Bảo Lashima đừng để tâm lời Soja. Soja vẫn nói đó là sự thật. Con trai lớn nhìn đúng là như củ khoai mà thôi. Con trai lớn cũng bực lên. Anh đi được vài bước rồi quay lại gọi Lashima, bảo cô đừng ở phòng khách nữa. Hai người vào phòng ngủ nói chuyện. Lashima đi theo. Soja lại quay sang nói với họ, các người lại định bàn chuyện gì? Để gây khó cho tôi đúng không? Tôi nói cho các người biết, tôi không sợ đâu. Các người cũng không đấu lại tôi. Cuối cùng tôi sẽ đuổi Lashima đi. Con trai lớn quát Soja im đi, rồi bế cặp song sinh đưa cho Soja. Anh nói, không ai định làm gì cô cả, chỉ là cô quá khó chịu thôi. Từ giờ, tôi cũng không giúp cô trông hai bé nữa. Con trai lớn vào phòng ngủ ngồi xuống. Anh nói với Lashima, hôm nay là ngày kỷ niệm cưới của chúng ta, không thể để Soja phá hỏng được. Anh quyết định đưa em và bọn trẻ đi chơi ngoại ô, hoặc cùng nhau đi dạo phố, ra ngoài chơi cả ngày cho thoải mái, để mọi người nhẹ đầu hơn. Lashima nói, cô cũng muốn tránh xa Soja, nhưng mình ra ngoài cũng chỉ tránh được tạm thời, không giải quyết được gì.
Cô nghĩ cả nhà nên đưa các con rời khỏi đây, giống như trước kia, đi nơi khác làm việc. Cô thật sự chán cuộc sống ở đây rồi. Con trai lớn nói, anh cũng nhớ cuộc sống trước đây, anh cũng muốn rời đi. Nhưng ông bố chồng và bà mẹ chồng đều lớn tuổi, bên cạnh họ cần có người chăm sóc. Abu lại không ở nhà, Soja thì chẳng quan tâm ai. Soja bế cặp song sinh đưa cho con trai lớn. Cô ta nói, không thể để con trai lớn trốn việc ở đây. Soja giả vờ rời đi, rồi lại đứng ngoài lén nhìn, xem họ đối xử với cặp song sinh thế nào. Lasima thấy Soja đang nhìn trộm, liền nói để cô ta yên tâm, dù giữa họ có mâu thuẫn, nhưng cô ấy sẽ không trút lên bọn trẻ. Nghe vậy, Soja mới chịu đi. Lee Min-ho mang cặp sách của mình tới. Cậu bé nói, năm sau mình sẽ đi học. Nếu con trai lớn dẫn mọi người đi dạo phố, thì mua cho cậu vài món đồ học tập. Con trai lớn nói với cậu bé, chưa cần mua vội, đến lúc vào học trường sẽ phát. Con trai lớn dặn dò xong chuyện của Lee Min-ho, rồi hỏi Lasima hôm nay có đi dạo phố không. Lasima nói, trong nhà còn việc cần làm xong rồi sẽ xuất phát. Con trai lớn vui hẳn lên, anh bảo Lee Min-ho chuẩn bị một chút, sẽ đưa cậu bé đi luôn. Sau đó Lasima và con trai lớn cũng ra khỏi phòng ngủ. Con trai lớn bế cặp song sinh đưa lại cho Soja, nói hôm nay anh không thể trông giúp nữa, vì hôm nay là kỷ niệm ngày cưới của anh và Lasima. Anh muốn đưa Lasima đi dạo phố. Soja không cho họ đi. Con trai lớn nói với cô ta, hôm nay nhất định họ sẽ đi, không chỉ đưa Lasima mà còn đưa cả mấy đứa nhỏ theo. Con trai lớn còn nhắc Soja, tốt nhất đừng ngăn cản, nếu không sẽ rất rắc rối. Con trai lớn đúng là vậy, đi dạo phố thì cứ đi thôi. Trước khi ra ngoài, bà mẹ chồng lại giao cho con trai lớn một việc. Cây cảnh của ông bố chồng sắp khô héo rồi, bảo con trai lớn mang ra chăm lại. Con trai lớn bê chậu cây ra sân, anh dặn Lee Min-ho đừng động vào cây, đợi chăm xong rồi mới xuất phát. Lá cây có nhiều chiếc đã ngả vàng, trước đó đều do Soja trông coi, giờ đúng là phải dọn dẹp lại. Con trai lớn nhặt những chiếc lá rụng trong chậu, rồi gọi Lasima, bảo cô mang dụng cụ ra. Lasima mang bình xịt và khăn ra, định làm ướt lá trước, rồi lau sạch đất bám trên lá. Đang lúc họ bận chăm cây, thì Soja bước ra. Cô ta không cho con trai lớn đụng vào cây, nói cây này từ trước tới giờ do cô ta chăm. Con trai lớn bảo Soja nhìn đi, đây mà là cây cô chăm sao, nếu không xử lý thì sắp khô hẳn rồi. Lúc đó cô giải thích với ông bố chồng kiểu gì. Soja lại cãi nhau với Lasima. Đúng lúc ông bố chồng vừa về nhìn thấy, ông bố chồng hỏi con trai lớn, vợ con lại sao nữa vậy, lại vì chuyện gì mà ồn ào. Con trai lớn nói với ông là cãi nhau vì chậu cây cảnh. Lasima thấy cây sắp khô héo nên định dọn lại cho ông, nhưng Soja không cho. Nghe con trai lớn nói vậy, Soja liền đẩy anh ra. Con trai lớn không đôi co, vẫn tiếp tục nói về chậu cây. Anh còn bảo ông bố chồng nhìn xem, lá cây đã vàng nhiều rồi, đất bên dưới cũng khô cứng, không xử lý thì sẽ hỏng mất. Soja nghĩ con trai lớn đang nói xấu mình, liền lao tới làm ầm lên với con trai lớn, còn bắt con trai lớn im miệng, nói anh đang vu oan cho cô ta. Con trai lớn bảo ông bố chồng xem lại video của người quay phim, anh không hề bịa chuyện. Soja càng lúc càng làm quá. Cô ta nói, cây vẫn luôn được cô chăm, cây khô héo thế này là do con trai lớn và Lasima gây ra. Ngày nào họ cũng gây chuyện với cô, khiến cô không có thời gian chăm cây. Con trai lớn nói, Soja đang cố tình làm dối, chính cô mới là người ngày nào cũng kiếm chuyện. Ông bố chồng bảo mọi người dừng lại, không ai được làm quá nữa. Ông bố chồng nói, cây đã khô thế này rồi, sao cứ lo cãi nhau mà không ai chăm lại. Con trai lớn nói với ông, anh thấy cây khô quá nên mang ra sân, nhờ Lasima dọn lại giúp. Nhưng Soja lại chạy ra gây chuyện, cô ta bắt đầu ngăn cản chúng tôi, không cho chúng tôi dọn chậu cây. Đúng lúc đó ông bố chồng về tới. Soja nói con trai lớn đang nói dối, cô ta mới là người bê chậu cây ra, còn con trai lớn lại ngăn cô ta tưới nước. Soja vẫn tiếp tục làm ầm lên, cô ta bốc đất dưới sân lên, rồi rắc cả lên người con trai lớn. Cô ta còn nói, nhìn con trai lớn mặc đồ mới là thấy khó chịu. Lasima bảo Soja dừng lại, vì bộ đồ đó là cô ấy mua cho con trai lớn. Ông bố chồng bảo họ đừng cãi nữa, có thời gian ồn ào thì dọn cây xong lâu rồi. Soja nói, không phải cô ta muốn gây chuyện, không liên quan gì tới cô ta. Lasima nói, chính Soja cố tình làm quá, vì Soja muốn ngăn con trai lớn, dẫn cô ấy đi dạo phố. Soja nói, mình không hề ngăn họ. Con trai lớn nói, nếu cô không ngăn, thì ở nhà dọn chậu cây đi, còn chúng tôi giờ đi dạo phố. Nghe con trai lớn nói vậy, Soja cũng không cãi lại, cô ta đi sang chỗ cầu trượt, nói mình không dọn cây nữa. Con trai lớn muốn đi dạo phố, thì dọn xong chậu cây rồi hẵng đi.
con trai lớn ở bên La Sima, cùng cắt tóc cho con gái nhỏ ngoài sân. Con trai lớn nói, hôm qua vì Soja quậy lên, nên họ không đi dạo phố được. Anh muốn hôm nay đưa La Sima và mấy đứa nhỏ đi. La Sima nói, cô ấy không muốn đi dạo phố, cô ấy muốn con trai lớn đưa cô và các con rời khỏi nơi này, dù ra ngoài thuê nhà ở cũng được, cô ấy chịu đủ rồi. Nhưng con trai lớn lại lấy cớ ông bố chồng và bà mẹ chồng đã lớn tuổi, nên vẫn không chịu đồng ý. La Sima lại nhắc thêm lần nữa, bảo con trai lớn xây nhà cho cô ấy, nhưng con trai lớn vẫn từ chối. La Sima đúng là rất dễ chịu, nếu là người khác, chắc đã bỏ đi từ lâu rồi. Trước đây còn nghĩ con trai lớn có trách nhiệm hơn Abu, giờ nhìn lại thì cũng như nhau thôi, ai cũng đang né tránh thực tế. Chỉ cần cuộc sống còn tạm ổn, chỉ cần còn có cái ăn là họ sẽ cứ giữ nguyên như vậy. Vợ cả và La Sima đúng là lấy nhầm người. Một lúc sau, La Sima cắt tóc cho con gái nhỏ xong, ba mẹ chồng đi tới nhìn một chút. Anh ấy không hài lòng lắm với kiểu tóc vừa cắt cho con bé. Anh ấy lấy kéo từ tay La Sima rồi cắt thêm vài đường. Con trai lớn đứng bên nói vậy được rồi, tóc con bé đã ngắn lắm rồi, cắt nữa thì nhìn giống con trai mất. Bị con trai lớn nhắc liên tục, bà mẹ chồng mới chịu dừng lại. Anh ấy nói, sau này không cho La Sima cắt tóc con bé nữa, vì tay nghề của cô ấy không tốt, không đẹp bằng anh ấy tự cắt. Cặp song sinh trong phòng cũng ngủ rồi. Soja cầm chăn tới định đắp cho bọn trẻ. Dù Soja hay gây chuyện, nhưng với cặp song sinh thì cô ta vẫn chăm chút, xong xuôi cho bọn trẻ. Soja lại cầm quần áo bẩn đi giặt. Đi ngang phòng khách thì ông bố chồng gọi cô ta lại. Ông nói lưng và chân đau quá, bảo Soja xoa bóp giúp một chút. Soja hỏi, ông hôm qua đi đâu? Sao về nhà là cứ nằm suốt vậy? Ông bố chồng nói, ông đi đâu không cần cô hỏi. Chân lưng đau thì xoa bóp cho ông đi, bảo Soja làm nhanh lên. Soja nói với ông, hôm qua ông gặp ai thì nhờ người đó xoa bóp đi, tôi không làm đâu. Nói xong cô ta bỏ đi. Mọi người nghĩ hôm qua ông bố chồng đi đâu vậy?